Lịch trình bận rộn, nhiều vai diễn, lịch ghi hình, đóng quảng cáo, dự sự kiện, việc cô kết hôn với Phùng Thiệu Phong vào tháng 10 năm 2018 và đón con trai đầu lòng vào tháng 3 năm 2019 từng được xem là cặp đôi vàng của làng giải trí. Tuy nhiên, sau khoảng 3 năm, vào tháng 4 năm 2021, họ chính thức ly hôn. Theo thông báo từ hai phía, việc chia tay diễn ra trong hòa bình. Sau ly hôn, con trai của họ, nhỏ, đã được trao quyền nuôi dưỡng chính cho phía Phùng Thiệu Phong và gia đình nội. Quyết định này của Triệu Lệ Dĩnh đã khiến công chúng chú ý và không ít người bày tỏ hoài nghi, thậm chí chỉ trích, cho rằng cô chọn sự nghiệp, bỏ con hay ít nhất là không muốn gánh vác trách nhiệm nuôi con. Nhưng theo thời gian, khi cô hé lộ lý do thật, công chúng đã có cái nhìn thông cảm và thậm chí khen ngợi cô vì sự trưởng thành và nhẫn nhịn trong quyết định vì con. Vậy, vì sao Triệu Lệ Dĩnh lại làm như vậy? Điều đó không đơn giản là bỏ con hay thiếu trách nhiệm. Có những lý do rất thực tế, rất đời thường, nhưng đồng thời thể hiện sự cân nhắc kỹ lưỡng, đặt quyền lợi của con lên hàng đầu. Lý do thực tế và nhân sinh, vì lợi ích tốt nhất cho con. Một trong những lý do chính mà Triệu Lệ Dĩnh từng chia sẻ, cô không muốn thay đổi đột ngột môi trường sống của con, vì từ khi sinh ra, con đã quen thuộc với sự chăm sóc của ông bà nội, gia đình Phùng Thiệu Phong, hơn là với lịch trình bận rộn xen lẫn công việc của cô. Việc giữ cho con trong môi trường ổn định quen thuộc sẽ tốt hơn cho tâm lý và phát triển của bé. Nếu cứ để con phải chạy đi chạy lại giữa hai nơi với lịch học, lịch sinh hoạt khác nhau, điều đó có thể khiến bé bị xáo trộn, ảnh hưởng tới thói quen, cảm giác an toàn. Vì thế, nhường quyền nuôi con cho gia đình nội đồng nghĩa với việc giúp con giữ được một nền tảng ổn định, một